Xin kính chào quý vị. Hôm nay chúng ta lại tiếp tục trao đổi về đề tài mụn trứng cá. Ở video clip trước, chúng ta đã cùng nhau tìm hiểu cấu trúc của một làn da gồm những thành phần nào. Ở video clip này, chúng ta nói về các cái chức năng cơ bản của da. Trước khi đi vào phần 2, phần chức năng của da, thì chúng ta cùng ôn lại những cái cấu trúc ở trên da. Thì quý vị đã biết là da của chúng ta đó thì gồm có 3 lớp tính từ ngoài vào trong. Lớp trên là lớp thượng bì hay còn gọi là lớp biểu bì, lớp giữa là lớp trung bì và lớp dưới là lớp hạ bì. Trong 3 lớp đó nó có rất nhiều các cái cấu trúc dưới da, như là trên màn hình quý vị thấy đó, gồm có nang lông, rồi tuyến mồ hôi, tuyến bã, các cái mạch máu, thần kinh dưới da. Thì đó là cái cấu tạo của một làn da chúng ta. Hôm nay chúng ta tiếp tục nghiên cứu một cái phần khác, đó là các cái chức năng của da. Trước khi chúng ta đi vào nghiên cứu các cái cơ chế phát sinh mụn trứng cá cũng như là các cái phương pháp điều trị, thì chúng ta phải biết được cái chức năng của da nó như thế nào. Thì kính thưa quý vị, theo cái hiệp hội da liễu của Hoa Kỳ thì da nó có 6 cái chức năng cơ bản sau đây. Cái chức năng thứ nhất là cái chức năng bảo vệ. Thì quý vị đã biết là da của cơ thể chúng ta nó bao phủ toàn bộ một cái cơ thể con người, và nó như là một cái tấm màn để nó bảo vệ cơ thể chúng ta khỏi các cái tác nhân xâm lấn từ bên ngoài vào, như là khói bụi, như là các cái tia nắng mặt trời, các cái vi khuẩn, virus. Nó bảo vệ hệ xương khớp của chúng ta, bảo vệ mạch máu, thần kinh, cũng như là bảo vệ các cái phủ tạng ở bên trong cơ thể của chúng ta. Ngoài ra cái lớp sừng ở trên màn hình mà quý vị thấy đó, bản chất của nó là một cái lớp sừng là tế bào chết, nó chỉ là lớp keratin thôi, nó không có thấm nước. Chính vì vậy mà nó là giúp cho cơ thể chúng ta không có bị thoát nước đi. Chúng ta đi ngoài nắng chúng ta không có bị mất nước, không có bị bốc hơi nước đi. Quý vị biết là cơ thể chúng ta là 80% là nước mà, cho nên là nếu mà không có cái lớp sừng này để nó giữ cái nước lại thì cơ thể chúng ta sẽ mất nước. Cũng như là chính vì nhờ cái lớp sừng đó mà cơ thể chúng ta lại không bị thấm nước. Giả sử như chúng ta đi dưới mưa, chúng ta tắm chẳng hạn, thì cũng không bị nước nó thâm nhập vào cơ thể chúng ta. Đồng thời cái lớp sừng này nó còn làm cho cơ thể chúng ta giữ được một cái độ ẩm ổn định. Đặc biệt là da của chúng ta đó, nó còn chống cái sự xâm lấn của các cái chất lạ khác. Do cái tính chất của cái lớp sừng này, nó giúp cho cơ thể của chúng ta được an toàn với những cái tác nhân độc hại từ bên ngoài. Bên dưới cùng là lớp đáy của cái lớp thượng bì đó, thì nó có rất nhiều các cái sắc tố melanin. Chính cái sắc tố melanin này nó ngăn cản cái tia tử ngoại của mặt trời, nó làm cho da của chúng ta không bị tổn thương. Đặc biệt là nếu mà chúng ta phơi nắng lâu ở dưới ánh nắng mặt trời thì có thể là chúng ta bị ung thư. Mà chính vì nhờ cái lớp melanin này, nó ngăn cản những cái tia độc hại đó, nó làm cho da của chúng ta được an toàn dưới cái tia nắng mặt trời. Và quý vị biết là nói tới tia nắng mặt trời thì ở trong không gian của chúng ta nó có rất nhiều loại tia. Nhưng mà những cái tia cơ bản mà có tác động xấu tới làn da chúng ta thì chúng ta cần hiểu về 3 cái loại tia cơ bản thôi. Đó là tia UVA, UVB và UVC. Thì cái từ mà quý vị thường nghe nói là cái tia UV của mặt trời đó, tiếng Mỹ nó gọi là ultraviolet, tức là những cái tia tử ngoại hay tia cực tím, cũng là nó, gọi cách nào cũng được. Bản chất của nó là những cái sóng điện từ, nó có cái bước sóng ngắn hơn là cái ánh sáng trắng mà chúng ta nhìn thấy đây. Cho nên là bằng mắt thường thì chúng ta không nhìn thấy những cái tia này. Những cái tia cực tím này nó chỉ có cái độ dài, cái bước sóng của nó khoảng là 10 tới 380 nanomet thôi. Cho nên là mắt thường của chúng ta không thấy được. Trong khi ánh sáng trắng thì nó từ 380 tới 760 nanomet. Chúng ta thử tìm hiểu coi là
là những cái tia cực tím đó là gồm những cái tia gì. Thì cái đầu tiên là mình phải kể tới cái tia UVA. Cái tia UVA này á, là cái tia cực tím bước sóng A. Trong cái bầu khí quyển của chúng ta nó chiếm tới 97% trong số các cái loại tia. Và cái tia UVA này nó tác hại của nó là nó khiến da của chúng ta bị nhăn nheo lại, bị lão hóa lại, do cái chúng ta thường xuyên bị tiếp xúc với cái tia UVA này. Và ngoài ra nó còn thâm nhập xuống tới cái tầng hạ bì và nó tấn công vào các cái sợi collagen của da, nó làm cho da của chúng ta rất là nhăn nheo, dễ lão hóa. Đó là cái tia UVA. Cái tia thứ hai là cái tia UVB. Cái tia UVB này thì nó chiếm khoảng 3% thôi. Nó cũng làm cho da của chúng ta bị giảm cái sự sản xuất collagen và cái elastin trên cái da của chúng ta, nó làm cho da của chúng ta rất là mau lão hóa. Và cái bước sóng của nó thì dài hơn bước sóng, ngắn hơn bước sóng UVA, nó khoảng từ 280 đến 315 nanomet. Tia UVB này nó là cái tác nhân chính để gây ra lên cái bỏng nắng của chúng ta đó. Quý vị đi ở ngoài nắng mà đi một thời gian dài ở dưới nắng đó, thì cơ thể của chúng ta rất là bị rám nắng như thế này. Đây chính là một cái hiện tượng chúng ta bị cái tia UVB này nó tác hại lên cái da mặt của chúng ta. Đó, một cái hình minh họa cho quý vị thấy là nếu mà chúng ta đi nắng ở dưới ánh nắng mặt trời, đặc biệt là vào buổi trưa khi mà ánh sáng mặt trời vuông góc với da của chúng ta, vuông góc với trái đất đó, trong khoảng thời gian từ 10 giờ cho đến 15 giờ thì chúng ta đi ở ngoài đó, chúng ta rất hay là bị, nếu mà không có các cái biện pháp bảo vệ da thì cái tia UVB này nó dễ làm cho chúng ta bị cháy nắng như thế này. Thậm chí là nó còn có thể gây ung thư cho chúng ta nữa, ung thư da. Nhưng mà cái tia UVB này không có nó cũng không được quý vị, bởi vì nhờ cái tia UVB này mà cơ thể chúng ta tổng hợp được vitamin D thông qua một cái tiền chất là cái dehydrocholesterol này. Dưới cái quang hóa của ánh sáng mặt trời, thông qua cái tia UVB này, nó kích hoạt một cái đồng phân, nó sản sinh ra cái cholecalciferol, nó là tiền chất của vitamin D, giúp cho cái hệ xương khớp của chúng ta được phát triển. Thì chính là nhờ cái tia UVB này. Cái tia thứ ba là cái tia UVC. Thì thực ra đó, ở trong không khí của chúng ta, trong bầu khí quyển của chúng ta, cái tia UVC này nó không có chiếu được xuống tới cái trái đất của chúng ta, do nhờ cái bầu khí quyển của chúng ta được bao phủ một cái tầng khí quyển, và ở cái độ cao khoảng 25 tới 30 km ở trên cái tầng bình lưu của chúng ta, thì nó có một cái lớp gọi là cái lớp ozone, nó bảo vệ cho trái đất chúng ta khỏi bị nhiễm cái tia UVC này. Bởi vì quý vị biết là cái tia UVC này nó rất là độc hại, nó có thể tiêu diệt toàn bộ các cái axit nucleic ở cái tế bào sống. Bởi vì quý vị đã biết là cái axit nucleic này nó là một cái axit quan trọng bậc nhất ở trong các cái tế bào sống. Ngoài ra nó còn phá hủy toàn bộ cái DNA của các cái cơ thể của chúng ta. Chính vì vậy mà người ta gọi cái tia UVC này là cái gọi là cái ánh sáng ma quái. Nó mà xuyên được xuống tới trái đất thì nó sẽ có nguy cơ là hủy diệt cả cái trái đất này. Nhưng mà rất là may mắn là ở trong cái bầu khí quyển của chúng ta, ở trên cái tầng bình lưu, nó có cái lớp ozone tức là O3 đó quý vị, tức là mỗi một cái phân tử ozone thì nó gồm có 3 cái nguyên tử oxy, mình viết tắt là O3. Không giống như là oxy của chúng ta hít thở ở đây thì nó có 2 cái nguyên tử oxy thôi, mình viết tắt là O2 đó quý vị. Thì nói về cái tầng ozone thì quý vị cũng đã từng nghe là các cái quốc gia ở trên thế giới này thì người ta đặc biệt là người ta chú trọng tới cái vấn đề bảo vệ cái tầng ozone này. Bởi vì cái tầng ozone này mà bị phá hủy đó thì nó sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến cái đời sống của các cái loài động thực vật ở trên trái đất của chúng ta, và nó có nguy cơ là sẽ bị tiêu hủy trái đất này đi luôn. Cho nên là thế giới người ta có rất nhiều các cái tổ chức để người ta bảo vệ cái tầng ozone đó, thông qua các cái công ước như là công ước Viên ở Áo vị năm 1985, hay là cái nghị định thư Montreal năm 1987. Thì trên thế giới này họp nhau ở đó và cùng nhau ký kết những cái cam kết
để mà giảm thiểu các cái khí thải độc hại, mà qua đó nó sẽ làm ảnh hưởng tới cái tầng ozone này. Quý vị biết là trong cái công nghệ, các cái ngành công nghiệp máy lạnh này, hay là tủ lạnh chẳng hạn, thì người ta sử dụng rất nhiều các cái loại chất gọi là cái chất làm lạnh khí ga đó quý vị. Quý vị thấy là thỉnh thoảng mình thay ga nó có cái bình đó. Cái đó nó khi mà nó hoạt động thì nó thải ra ngoài môi trường rất là nhiều cái khí gọi là khí CFC ấy. Chính cái khí CFC này nó mà thoát ra được, nó bay lên trên không trung thì nó mau chóng nó phá hủy cái tầng ozone này, nó rất là nguy hiểm đối với cái sự sinh tồn của trái đất. Thì ở trên thế giới có nhiều các cái tổ chức người ta chuyên môn hoạt động để mà người ta đấu tranh, người ta chống được mà các cái quốc gia mà dùng những cái công nghệ mà có nhiều khí thải gây độc hại cho môi trường. Thì có một cái tổ chức gọi là EIA, một cái tổ chức phi chính phủ ở Anh đó quý vị. Sau một thời gian người ta nghiên cứu thì người ta đưa ra một cái cảnh báo là Trung Quốc là một cái nước mà có một cái lượng khí thải CFC nhiều nhất thế giới. Và quý vị thấy là trong cái khoảng thời gian từ năm 2012 đến 2017 đó, thì Trung Quốc đã thải ra ngoài môi trường khoảng 12.000 tấn CFC quý vị. Điều đó chứng tỏ là Trung Quốc đang là một cái nước dẫn đầu thế giới về gây ô nhiễm môi trường. Và ngoài ra Trung Quốc còn sử dụng rất nhiều các cái công nghệ cũ, nhất là trong cái vấn đề năng lượng. Người ta dùng các cái nhiên liệu hóa thạch để người ta chạy những cái nhà máy phát điện, nó chạy bằng than đó quý vị, mà nó thải ra rất là nhiều khói bụi và nó thải ra nhiều CO2. Nó gây ra những cái tác hại khôn lường tới môi trường và nó làm tăng cái hiệu ứng nhà kính, qua đó nó ảnh hưởng tới cái tầng ozone. Và hiện nay quý vị đã biết là Trung Quốc là không những phát triển ở trong nước các cái nhà máy nhiệt điện, mà họ còn đầu tư ra các cái nước ngoài rất là nhiều các cái hệ thống rất là cũ kỹ rồi, và người ta toàn là chạy bằng những cái nhiên liệu hóa thạch thôi. Và hiện nay thì các cái tổ chức về bảo vệ môi trường người ta đã lên tiếng rất là nhiều về cái vấn đề ô nhiễm của Trung Quốc. Thì trở lại cái vấn đề các cái chức năng của da quý vị, thì cái chức năng bảo vệ của da quý vị thấy là nó tránh được những cái tác nhân bên ngoài. Giả sử như đó các cái quý vị thấy là các cái tia sáng của mặt trời nó chiếu vào da của chúng ta qua cái tia UVA, UVB, UVC chẳng hạn. Đó, thì quý vị thấy là nó cái chức năng đầu tiên là cái chức năng bảo vệ. Quý vị thấy không, trên cái màn hình quý vị là nếu mà chúng ta tiếp xúc với thời gian với các cái tia nắng mặt trời thì da của chúng ta rất là dễ bị lão hóa từ phía bên phải qua bên trái. Quý vị thấy nó có cái sự khác biệt. Đó là những cái hình minh họa để quý vị dễ hình dung ra. Quý vị thấy không, đó những cái hình minh họa, một bên là rất là sáng đẹp, một bên thì đã bị lão hóa nhăn nheo rồi dưới cái tia nắng mặt trời. Cái chức năng thứ hai của da đó là chức năng điều hòa nhiệt độ. Thì quý vị đã biết là trên cơ thể của chúng ta nó được bao phủ bởi da. Ở trong da thì nó có nhiều các cái cấu trúc như là các cái tuyến bã, tuyến mồ hôi, tuyến nang lông. Qua những cái tuyến này nó giúp cho cơ thể của chúng ta điều hòa được cái nhiệt độ thích hợp với môi trường bên ngoài. Khi mà chúng ta tiếp xúc với môi trường nóng, ở nhiệt độ nóng bên ngoài, thì các cái mạch máu ở dưới da của chúng ta, trên hình quý vị thấy là nó được giãn nở ra và nó tăng cái lượng máu lưu thông đến ở bên ngoài da, qua đó nó trao đổi các cái nhiệt độ với môi trường bên ngoài. Rồi các cái lỗ chân lông nó cũng được nới rộng ra, tăng tiết mồ hôi, qua đó nó cũng làm cho nhiệt độ giảm xuống. Ngược lại, nếu mà chúng ta tiếp xúc với những cái môi trường lạnh thì ngay lập tức các cái mạch máu nó được co lại để nó bảo vệ cái nhiệt độ ở bên trong, cũng như là những cái lỗ chân lông nó đều được co lại để nó bảo vệ cơ thể khỏi bị nhiễm lạnh. Quý vị thấy một cái cơ chế điều tiết da, quý vị thấy không, da của chúng ta sởn ốc lên đó. Đây là gặp trong những cái trường hợp mà bị nhiễm lạnh thì da nó co lại, nó dựng những cái chân lông lên. Quý vị thấy, quý vị có nghe nói là sởn ốc không? Đó, quý vị thấy đó là cũng một trong những cái cơ chế mà giúp điều nhiệt của da. Quý vị thấy là khi mà gặp nhiệt độ cao thì các cái mạch máu ngoại biên của chúng ta nó giãn nở ra. Quý vị thấy là da mặt của chúng ta đỏ lên,
Ờ, và qua đó thì nó có thể là nó điều hòa cái nhiệt độ cho nó phù hợp với cái nhiệt độ ở bên ngoài tác động vào trong cơ thể của chúng ta. Còn một cái ví dụ để cho quý vị hình dung là quý vị vô trong bếp mà quý vị nấu ăn thì da mặt của chúng ta đỏ, nhất là mấy cô hay nấu nướng ở trong bếp nhất là ở nhà quê hồi xưa còn hay dùng bếp bằng than hay bếp bằng củi, bằng chấu, quý vị thấy không? Mặt đỏ lên, rất là đẹp, rất là dễ thương và quý vị, nhưng mà đó cũng là một cái cơ chế để mà nó điều hòa nhiệt độ khi mà mình tiếp xúc với một cái môi trường nóng ở trong bếp như vậy. Hay là mà cái cơ chế này thì khác với lại cái sự đỏ mặt thẹn thùng như quý vị. Giả sử như là mình gặp một cái người mà mình để ý chẳng hạn, lấy dụ vậy thì tim mình đập nhanh lên, rồi các cái mạch máu trên mặt mình giãn nở ra, mặt mình cũng đỏ lên. Thì cái đỏ đó là khác nha quý vị. Cái đỏ đó là vì cái nhiệt tình chứ không phải là cái nhiệt lửa ở trong bếp nha quý vị. Tới cái chức năng thứ ba là cái chức năng tiếp nhận cảm giác nha quý vị. Thì ở trên màn hình của quý vị có một cái bàn tay rất là dễ thương đang là nhúng vào nước hả quý vị, minh họa cho cái khả năng tiếp nhận cảm giác. Thì khi mà quý vị biết là ở trong da của chúng ta đó, mỗi một inch da đó thì nó có cả hàng ngàn cái tế bào thần kinh cảm giác trên mỗi một inch của da. Chính vì những cái đầu mút dây thần kinh cảm giác này mà chúng ta biết được nóng, biết được lạnh, biết được cái độ cứng của một vật nào đó. Hay là chúng ta nhắm mắt lại, chúng ta sờ vào một vật, chúng ta có thể ước lượng được cái độ lớn của một cái vật đó thông qua cái cảm giác của chúng ta, mà cái trung gian là cái thần kinh cảm giác đó. Hay là chúng ta sờ vào một cái vật nào đó, chúng ta biết được độ mềm hay là độ cứng của một vật, chúng ta có thể ước lượng được. Giả sử như trên màn hình chẳng hạn, lấy một quý vị mà đưa bàn tay vào một cái thau nước nóng thì ngay lập tức nó báo, thần kinh cảm giác nó báo về não bộ của chúng ta rằng chúng ta đang là bị nóng, và ngay lập tức thì cái phản xạ não bộ nó đưa ra một cái lệnh cho các cái cơ ở dưới cánh tay chúng ta rụt tay lại để bảo vệ chúng ta khỏi các cái tác nhân xấu đó. Hay ngược lại, chúng ta sờ vào những cái vật lạnh chẳng hạn thì chúng ta cũng có một cái phản xạ như vậy, chính là nhờ những cái tế bào thần kinh cảm giác ở dưới da của chúng ta. Hay là quý vị trong đời thường chẳng hạn, chúng ta nắm tay một người, chúng ta cảm nhận được cái sự nóng ấm của một bàn tay của một người thân của mình. Chúng ta cảm nhận được cái tình cảm của họ qua một cái nắm tay đó, cái vuốt ve, cái âu yếm đó. Hay là chúng ta bắt tay một người nào đó, chúng ta cảm nhận được cái sự chặt, cái sự lỏng của cái bắt tay đó. Qua đó mình đánh giá được cái bắt tay đó là hời hợt hay là một cái bắt tay có nhiều cái tình cảm ở trong đó. Thì đó chính là nhờ các cái thần kinh cảm giác này ở dưới tay của chúng ta, đó là cái chức năng tiếp nhận cảm giác. Qua cái chức năng thứ tư quý vị, quý vị thấy một cái minh họa một cái nắm tay. Qua cái thần kinh cảm giác, chúng ta cảm nhận được cái sự yêu thương trìu mến ở trong cái bắt tay đó, hay là một cái bắt tay hời hợt, giả dối, đều thể hiện qua từng cái cảm xúc ở như cái xúc giác ở tay của chúng ta. Cái chức năng thứ tư là cái chức năng bài tiết quý vị. Thì như quý vị đã biết trong da của chúng ta thì nó có rất nhiều các cái cấu trúc, như là các cái tuyến bã, tuyến mồ hôi, các cái nang lông chẳng hạn, rồi các cái thần kinh, cũng như là hệ thống mạch máu dưới da. Chính những cái cấu trúc này nó góp phần vào cái chức năng bài tiết của cơ thể. Khi mà cơ thể mình hấp thu một chất, sau khi đã hấp thu các cái chất dinh dưỡng rồi, còn các cái chất đào thải thì nó được thận bài tiết ra ngoài, hệ tiêu hóa bài tiết ra ngoài, rồi hơi thở của chúng ta cũng bài tiết một số cái chất độc, chất khí ra bên ngoài. Và đặc biệt là ở da, mình đang nghiên cứu về da thì quý vị thấy rằng các cái chất bã nó được cái tuyến mồ hôi, tuyến bã nó tiết ra ngoài theo cái ống tiết đây, và nó dẫn ra bề mặt của da. Cho nên là quý vị thấy là
ở trên da của chúng ta, khi mà mồ hôi nó tiết ra, chúng ta thấy là có cái vị mặn ở trong mồ hôi của chúng ta, hay là cái mùi nó có cái chất ure nó cũng được tiết qua cái hệ thống của các cái tuyến mồ hôi này nha quý vị. Thì những cái chất độc của trong cơ thể mình mà nó được giải phóng ra, nó được thải trừ ra, phần lớn cũng là nhờ các cái chức năng của da. Cái chức năng thứ 5 là cái chức năng nội tiết quý vị. Thì cái chức năng nội tiết này điển hình nhất là cái chức năng tổng hợp vitamin D. Như hồi nãy tôi đã trình bày đó, thì quý vị biết là khi mà da của chúng ta được tiếp xúc với ánh nắng mặt trời thông qua cái tia UVB này, thì cái tia UVB này nó mới tác động lên cái tiền chất là cái hydrocholesterol này, nó kích thích cái tiền chất cholecalciferol, nó dưới cái sự quang hóa của ánh nắng mặt trời, nó sản sinh ra cái tiền vitamin D3 này. Nó là một cái thành tố quan trọng để mà nó hình thành lên cái hệ xương khớp của chúng ta, cũng như là một số các cái chức năng khác trong cơ thể thông qua cái tiền chất vitamin D này. Thì đó là 5 cái chức năng của da. Và cái chức năng thứ 6 thì nó có một cái số chức năng khác chúng ta cũng cần phải biết, đó là cái chức năng làm đẹp cho mỗi người chúng ta. Thì quý vị biết là cái làn da nó biểu hiện một cái sức khỏe trong cơ thể con người, một cái nét văn hóa của từng cái chủng tộc. Lấy ví dụ như các cái người châu Âu thì da họ sáng trắng, cái người da của Việt Nam mình là da vàng chẳng hạn, hay là châu Phi thì màu da đen. Mỗi một cái làn da nó có một cái vẻ đẹp phụ thuộc vào cái văn hóa của cái chủng tộc đó. Cho nên là cái màu sắc của làn da nó biểu hiện cái vẻ đẹp của từng chủng tộc một. Rồi trên cái da của chúng ta đó quý vị, là nó có một cái độ pH phù hợp để mà bảo vệ chúng ta khỏi một số cái tác nhân vi khuẩn virus khác. Cái độ pH đó nó không có thuận lợi cho các cái loại vi khuẩn có thể gây bệnh trên da. Chính vì vậy mà nếu mà chúng ta sạch sẽ quá, chúng ta tắm nhiều quá, cũng có thể làm thay đổi cái độ pH trên da, làm ảnh hưởng xấu đến cái chức năng bảo vệ của da. Ngoài ra thì cái da của chúng ta, cái màu sắc của da nó còn biểu hiện cái sức khỏe của từng người nữa. Lấy ví dụ như mà một người mà bị thiếu máu thì da của họ thường là nhợt nhạt quý vị. Hay là một cái người mà bị bệnh gan thì da của họ thường là màu vàng. Qua cái làn da mình có thể đánh giá được cái tình trạng sức khỏe của họ. Hay là những người lao chẳng hạn thì da của họ bị xám lại. Hoặc là có một số những cái bệnh về thận chẳng hạn. Hay là họ bị nhiễm sắt mà da của họ bị xám lại, không có được hồng hào khỏe mạnh. Và da nó còn biểu hiện cái thần thái của từng người, biểu hiện cái trạng thái nội tâm của một người đó thông qua cái làn da của họ. Thì quý vị biết là một cái người mà người ta đang là trong cái lúc mà họ sợ hãi đó, thì da họ xanh mét lên, đó là biểu hiện cái trạng thái tinh thần của họ lúc đó. Hay là cái người mà người ta gặp cái niềm vui, người ta mắc cỡ gì đó, lấy ví dụ vậy, thì da của họ hồng đỏ lên, đó cũng là biểu hiện cái tình trạng nội tâm của một con người. Hay là qua cái cảm giác, các cái thần kinh cảm giác như tôi nói hồi nãy đó, qua cái cảm nhận sự nóng ấm của một cái bắt tay, của một cái vòng tay ôm người thân của mình cảm nhận được cái sức nóng, cảm nhận được cái làn da mềm mại, mình biết được cái tình cảm của một người đó đối với mình là thân ái hay là hời hợt, xã giao. Đó là những cái chức năng cơ bản của da. Thì quý vị biết là đó là 6 cái chức năng cơ bản của da. Trong cái vấn đề mà chúng ta tìm hiểu để chúng ta biết được các cái chức năng của da cũng như là cái cấu tạo của từng da, thì chúng ta mới có thể hiểu rõ được về làn da của mình. Chúng ta hiểu được cái cách chăm sóc nếu chẳng may chúng ta bị những cái tác nhân xấu nó ảnh hưởng tới da của chúng ta, cũng như là chúng ta
chẳng may mà chúng ta bị mụn trứng cá chẳng hạn, thì chúng ta biết được các cái cấu trúc sinh lý của da, qua đó chúng ta mới có một cái thái độ can thiệp cho nó phù hợp để tránh những cái tác động xấu đối với cơ thể của chúng ta. Và đó là cái chức năng của da. Thì ở các cái video clip tiếp theo chúng tôi sẽ tiếp tục trình bày với quý vị về cái cơ chế sinh ra mụn trứng cá, cũng như là các cái phương pháp để mà mình điều trị mụn trứng cá. Thì nếu mà quý vị quan tâm thì quý vị có thể là ấn vào cái nút chuông ở bên dưới màn hình, cũng như là quý vị đăng ký kênh để đón nhận những cái video clip mới nhất của chúng tôi về cái chủ đề này. Xin kính chào quý vị.